chào bạn, hôm nay xin mời các bạn đến với phòng làm việc của mình. Phòng làm việc của mình là phòng phát triển kinh doanh nâng cao. Let's go. Đây là nơi làm việc của mình. Thì như đã nói các bạn trước, phòng làm việc của mình gọn chỉ thôi. Thì đây là các bạn có thể thấy nơi làm việc của mình. Hôm nay chỗ nơi mà có 3 người thì đã đi ra ngoài, nên bây giờ chỉ có 1, 2, 3, 4, 5 và một người cuối phiên là 6 người. Thì 6 người bây giờ nhưng mà phải đây là viết viết làm gì, có thể giới thiệu với mọi người công việc bạn đang làm. Mình đang làm CV vào đây. CV 3D từ trên coi xong CV vào đây này. còn đây là gì? Sao rồi? Hiện tại thì mình đang làm chuyển từ file dữ liệu từ đám mây sang dữ liệu kép. Đây là dữ liệu đám mây con cloud. Nó cái nào? Đây là máy tính của mình đang làm gì? Mình đã biết nó vào số cái hệ thống ngôi nhà. Editor để xử lý một số bộ phận YouTube để việcはい、内藤達也がこんにちは。今 YouTube に投稿する動画を編集してます。またよかったらチャンネル登録よろしくね。Sẽ giới thiệu về công việc bạn làm. Mình đang dùng phần mềm Revit. Mình đang dựng lại công ty mình đang thi công vẽ sắt kiểm tra va chạm. Đây là máy tính của Công. Xin giới thiệu các bạn, đây là con đường analyze tool mà mình đang chế tạo. Như các bạn sẽ thấy analyze tool có chiều cao tương đối là thấp. Đây là không gian nghỉ ngơi nghỉ trưa và đây là thủ đô. Đấy, các bạn có thể lấy nước, đấy gọi mình cà phê, trà, nước, tương đương là nóng lạnh, cốc, đường như sữa. Đây các bạn có lò vi sóng để ấm thức ăn cũng như tủ lạnh. Như các bạn có thể thấy phòng làm việc của mình bây giờ nó khá là yên tĩnh, nên công mình bây giờ đi lên tầng 4 nhé. Đây là tầng 5 của công ty mình. Thì đây là gọi là không gian của đền thờ đạo thần của người Nhật. Xin mời bạn đi xem cùng mình. Đây là không gian đền thờ của đạo thần của người
trong tín ngưỡng người Nhật thì đấy là đền thờ rất là quan trọng trong tín ngưỡng người Nhật. Thì ở Kyoto mà mình thích sống và làm việc thì có chùa Nghìn Cổ, The Fushimi rất là nổi tiếng trên toàn thế giới. Thì đền thờ đạo thần của công ty mình được thừa hưởng ở cái đền thờ đó. Nơi bạn đi một vòng quay xung quanh nơi làm việc của công ty mình. Ở gần công ty mình thì bạn có thể thấy nơi tàu điện phía xa đấy, đó là ở ga tàu điện rất gần công ty mình, rất tiện lợi. Còn ở xa xa gần mấy cái ô tô đầu lại là một cái siêu thị, nó rất là lớn, còn mình thường đi chợ và nấu ăn mua thức ăn ở đó. Còn mà xung quanh xanh là chỗ kia là công viên và khu vui chơi cuối tuần của mình thường để đặt chơi và tập thể dục ở đây. Còn đây là trường học, bạn có thể thấy trường học ở gần thì mình rất là tiện lợi, gần như là có mọi thứ. Còn mình ký túc của mình cách công ty tầm 4 phút, 5 phút đi bộ. Thì không gian sinh hoạt của mình gần như đầy đủ xung quanh đấy. Vâng. Thì mời nếu có cơ hội các bạn hãy đến công ty mình tham quan một vòng và hãy đến công cái chùa này, ở cái đền thờ này, nó rất là tốt. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video tập 6. Chào. Meanwhile, I believe you've done this.